Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của mình. Mình là Lala Plus và đây là kênh chia sẻ các kiến thức về chất lượng và đặc biệt là hệ thống quản lý chất lượng theo ISO 9001. Và video ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục đồng hành với người bạn quen thuộc của mình, đó là Lulu. Xin chào các bạn, lại được gặp mọi người rồi. Ngày hôm nay thì Lala chia sẻ với mọi người về nội dung gì đấy? Ôn lại bài cũ tí đã. Với ISO 9001 này thì ISO đã chọn 7 nguyên tắc chất lượng quan trọng. Đó là gì? Ông có thể kể lại được không Lulu? 7 nguyên tắc đó là tập trung vào khách hàng, hướng vào khách hàng, customer focus, sự lãnh đạo, leadership, sự tham gia của mọi người, engagement of people, tiếp cận theo quá trình, process approach, cải tiến, improvement, ra quyết định dựa trên bằng chứng, evidence based decision making, và cái cuối cùng là quản lý các mối quan hệ, relationship management. Chuẩn chưa nào? Chính xác 100 điểm luôn. Hôm trước mình đã giải thích cho mọi người về nguyên tắc đầu tiên, hướng vào khách hàng, customer focus rồi. Còn chủ đề ngày hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục về nguyên tắc thứ hai, đó chính là sự lãnh đạo, leadership nhá. Ồ, nguyên tắc này nghe vẻ hay đấy. Nguyên tắc này dành riêng cho lãnh đạo à? Ông cứ xem hết video này thì sẽ rõ ngay thôi. Ok, he he. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Nếu các bạn đã từng xem các video của mình ấy về 7 lưu ý khi làm ISO 9001 hay là 8 bước quan trọng để triển khai ISO 9001 ấy, thì có thể thấy mình nhấn mạnh rất nhiều vào tầm quan trọng của sự ủng hộ từ lãnh đạo cấp cao, ảnh hưởng như thế nào tới thành bại của việc triển khai hệ thống quản lý chất lượng theo ISO 9001 tại tổ chức và công ty. Do vậy, trải qua các phiên bản ISO 9001 khác nhau, từ 8 nguyên tắc cơ bản cho đến thay đổi thành 7 nguyên tắc cơ bản, thêm bớt hay là làm gì đi chăng nữa, thì ISO vẫn giữ nguyên nguyên tắc leadership là một trong những nguyên tắc đầu tiên quan trọng. Lala ơi, tôi thấy bây giờ môi trường kinh doanh thay đổi nhanh lắm. Chưa nói đến nền kinh tế 4.0 này nọ. Liệu rằng sự lãnh đạo, leadership còn quan trọng nữa hay không? Với môi trường kinh doanh hiện nay, sự lãnh đạo, leadership lại càng quan trọng và không thể thiếu được. Người lãnh đạo là người có khả năng thúc đẩy, truyền cảm hứng cho mọi người hướng tới mục tiêu chung. Kỹ năng lãnh đạo là một skill rất quan trọng. Nếu không lãnh đạo mạnh mẽ, strong leadership ở trong công ty thì rất nhiều doanh nghiệp mặc dù tốt này, nguồn lực mạnh này, dù khỏe đến đâu đi chăng nữa, rồi cũng có nguy cơ sụp đổ và thất bại. Ok. Về mặt tầm quan trọng và sức mạnh của lãnh đạo, leadership thì tôi với mọi người cũng thấy được rồi. Cơ mà tôi muốn ông chia sẻ cụ thể leadership, sự lãnh đạo trong tiêu chuẩn ISO thể hiện là như thế nào? Chúng ta phải làm gì cơ? Nếu đã rõ về tầm quan trọng của sự lãnh đạo, leadership như thế nào rồi, thế thì tôi sẽ tập trung phân tích kỹ việc áp dụng nguyên tắc này vào tiêu chuẩn ISO 9001 nhá. Đầu tiên, ISO định nghĩa leadership ở đây là người hoặc một nhóm người trực tiếp và kiểm soát tổ chức ở cấp độ cao nhất. Trong tiếng Anh ấy, tiêu chuẩn ISO gọi là top management. Quản lý cấp cao ở đây á? Đúng rồi, top đây là cao nhất. Ví dụ trong công ty thường là tổng giám đốc, hoặc nếu công ty không có tổng giám đốc thì sẽ là các giám đốc cấp cao nhất, sẽ là top management. Nhưng trong video này thì chúng ta sẽ đề cập đến công ty nào có tổng giám đốc nhé, và tổng giám đốc này sẽ là top management. Chúng ta sẽ tiếp tục với cái định nghĩa này. Người lãnh đạo ở đây là người có thể trao quyền hạn, trách nhiệm cho người khác. Những thành viên cốt cán này, các giám đốc cấp dưới này, trưởng phòng, quản đốc gì đó. Quản lý cấp cao ở đây có nhiệm vụ là đảm bảo cung cấp nguồn lực cần thiết cho việc thiết lập hệ thống quản lý chất lượng theo ISO 9001. Thế trường hợp công ty tôi to lắm nhưng mà muốn chứng nhận ISO 9001 cho một phần thôi của hệ thống ấy, thế thì lãnh đạo cao nhất đây sẽ là ai? Trong trường hợp một công ty to có nhiều hạng mục lĩnh vực khác nhau, nhưng mà chỉ muốn áp dụng ISO 9001 cho một mặt hàng này, ngành nghề, thì quản lý cấp cao sẽ là người đứng đầu
quản lý cái phân khúc, cái phần đó thôi. Ví dụ công ty ABC có 3 mặt hàng chế tạo kinh doanh này, ví dụ là sản xuất này, sắt thép này, làm ghế nội thất này và sản xuất xe đạp. Công ty này chỉ áp dụng ISO 9001 cho lĩnh vực bàn ghế nội thất thôi. Thế thì lãnh đạo cao nhất ở đây sẽ là người quản lý cao nhất của khu vực, lĩnh vực kinh doanh bàn ghế nội thất này. Có thể là ông giám đốc quản lý ở đây chẳng hạn, chứ không phải là chủ tịch của 3 cái công ty này. La ơi, tôi hiểu lãnh đạo, cụ thể lãnh đạo ở đây là ai rồi. Thế cơ mà nguyên tắc thứ hai này yêu cầu lãnh đạo phải làm gì? Theo ISO 9000 ấy, lãnh đạo trong tổ chức phải thiết lập sự thống nhất trong mục đích và định hướng, và tạo điều kiện cho tất cả mọi người cùng tham gia vào việc đạt được mục tiêu chất lượng chung của tổ chức. Đây chính là nguyên tắc ISO yêu cầu lãnh đạo phải thực hiện. Khi đọc nguyên tắc này, chúng ta có thể thấy điều đầu tiên lãnh đạo phải làm là thống nhất mục tiêu và định hướng, tức là người quyết định đường đi này, kế hoạch, phương hướng cho tổ chức khi áp dụng ISO 9001. Và khi hướng cả tổ chức được rồi thì lãnh đạo phải tạo điều kiện để tất cả mọi người tham gia vào hệ thống, khuyến khích họ tham gia, có lúc phải đôn đốc thúc mọi người phải tham gia. Mọi người mà tham gia thì mới đạt được mục tiêu chất lượng của tổ chức. Sao lại là mục tiêu chất lượng ở đây nhỉ? Tôi nghĩ phải là mục tiêu của công ty thì mới đúng chứ nhỉ? Khi áp dụng ISO 9001 ấy, thì cả hệ thống này, công ty sẽ đều phải hướng về chất lượng. Cho nên ấy, mục tiêu chất lượng ở đây cũng chính là mục tiêu của công ty đấy. Mà mục tiêu của công ty thì cũng phải có mục tiêu chất lượng nha. Và tiêu chuẩn nói thế này ấy, là để lãnh đạo tập trung vào hệ thống quản lý chất lượng nhiều hơn. Xem đến đây thì ông biết nguyên tắc này dành cho ai rồi chứ, Lulu? Là như cái tên của nó, đó là dành cho lãnh đạo ông ạ. Đúng vậy. Thế nguyên tắc này mà dành cho lãnh đạo ấy thì lãnh đạo phải làm gì? Ông nói cho tôi biết để tôi còn về công ty truyền đạt lại cho các lãnh đạo của công ty tôi ấy, mà biết và phải làm. Hành động mà các lãnh đạo cấp cao phải làm để thỏa mãn nguyên tắc này ấy, là những hành động sau đây. Thứ nhất, đó là trao đổi về sứ mệnh, tầm nhìn, chiến lược, chính sách và các quá trình trong tổ chức, trong toàn bộ bộ máy. Tức là lãnh đạo phải truyền đạt này, trao đổi thông tin, nhất là tầm nhìn, sứ mệnh, chiến lược, chính sách cho toàn bộ công nhân viên, cán bộ. Các tầm nhìn này, sứ mệnh, chiến lược này nghe rất là xa vời, chắc chỉ có các bậc lãnh đạo biết thôi chứ. Hàng cớ gì mà tới tận các nhân viên, các anh chị công nhân bên dưới xưởng cũng phải biết á. Phải biết hết chứ. Quan trọng là cách ông truyền đạt tới họ như thế nào để cho họ hiểu. Bằng các bảng hiệu này, đeo thẻ này, biểu ngữ này. Phải giải thích cho họ hiểu rằng công việc của họ ảnh hưởng như thế nào đối với sứ mệnh, chiến lược của công ty. Và ngược lại, tầm nhìn, chiến lược, kế hoạch này sẽ ảnh hưởng gì đến từng người, từng cá nhân trong tổ chức. Khi mọi người hiểu được rằng tất cả mọi người cùng trên một chiếc thuyền ấy, chứ không phải là chỉ riêng mỗi lãnh đạo, thế thì họ mới cùng nhau tiến về phía trước, cùng với ban lãnh đạo, cùng với các cán bộ, công nhân viên sẽ thực hiện được mục tiêu của mình. Tiếp theo đó là tạo dựng và duy trì các giá trị chung, sự công bằng và các mô hình đạo đức trong hành vi ở tất cả cấp độ trong tổ chức. Ý là việc người lãnh đạo phải tạo ra các giá trị cho từng cấp độ này, tất cả mọi người đều có giá trị, ý nghĩa để xây dựng hệ thống. Nếu hệ thống thành công thì tất cả mọi người đều hưởng lợi từ cái giá trị thành công đó. Và mọi người đều sẽ được chia sẻ công bằng, chia sẻ từ những lợi ích mà hệ thống đạt được. Điều tiếp theo đó là thiết lập văn hóa về lòng tin và sự chính trực. Văn hóa doanh nghiệp đây hả? Đúng vậy, xây dựng văn hóa doanh nghiệp không hề dễ nha, nhất là về văn hóa lòng tin và sự chính trực. Điều đó giúp cho hệ thống quản lý chất lượng củng cố và vững chắc hơn. Điều tiếp theo đó là khuyến khích sự cam kết rộng rãi trong tổ chức đối với chất lượng. Cũng như những điều mình đã đề cập phía trước, lãnh đạo ở đây phải khuyến khích tất cả mọi người tham gia và tất cả mọi người đều đóng góp cho hệ thống. Và không dừng ở đó, từng thành viên trong tổ chức phải có những cam kết đối với hệ thống quản lý chất lượng. Cam kết ở đây cụ thể là những cái gì? Có thể đơn giản là việc lập kế hoạch này, mục tiêu liên quan, KPI về chất lượng chẳng hạn. Đó chính là những ví dụ về cam kết.
Lãnh đạo cấp cao cần phải làm tiếp tục đó là đảm bảo những người lãnh đạo ở các cấp thấp hơn ấy là những tấm gương tích cực cho mọi người trong tổ chức. Đồng thời cung cấp cho mọi người những nguồn lực này, sự đào tạo và quyền hạn cần thiết để hành động. Đây là lý do tại sao công ty bạn ấy, những người làm chất lượng này hay tất cả các cán bộ công nhân viên ấy được đi đào tạo hoặc mời các chuyên gia đào tạo về tới công ty để đào tạo các hạng mục liên quan đến hệ thống quản lý chất lượng ISO 9001. Sau khi trải qua quá trình đào tạo, nhận thức tốt hơn rồi về hệ thống quản lý chất lượng thì từng người sẽ được trao quyền hạn, chức vụ rõ ràng trong hệ thống để đảm nhiệm xây dựng hệ thống. Và điều quan trọng cuối cùng là lãnh đạo phải truyền cảm hứng, khuyến khích và ghi nhận những sự đóng góp của mọi người. Ôi, ước gì sếp tôi, lãnh đạo cấp cao của công ty tôi xem được video này và làm được những điều gì mà Lala yêu cầu. Không phải tôi yêu cầu nhá, đây là ISO yêu cầu, tiêu chuẩn quốc tế yêu cầu. Đây là các nguyên tắc về chất lượng mà ISO đã đưa ra. Và khi thực hiện được và làm đúng theo cái nguyên tắc này thì việc áp dụng ISO 901 mới có tỷ lệ thành công cao được. Chứ còn cái kiểu mà lãnh đạo mà bắt hoặc là giao cho một phòng ban nào đó, phòng ban ISO chẳng hạn, rồi làm gì thì làm, họ cũng chả ngó nghiêng gì, chỉ biết là phòng ban ISO đấy phải thực hiện và có chứng chỉ bằng được. Giống kiểu đem con bỏ chợ nhỉ. Nếu mà như thế thì không đúng nguyên tắc thứ hai, sự lãnh đạo leadership của ISO nhá. Và chắc chắn không thể áp dụng thành công ISO 901 trong tổ chức công ty được. Cơ mà cái này khó lắm, nhiều công ty có tình trạng đem con bỏ chợ này nhiều lắm không ạ? Tôi biết thực tế có nhiều công ty như thế, nhưng do họ chưa biết cách làm hoặc là chưa biết cách tiếp cận với lãnh đạo cao nhất mà thôi. Ồ, thế thì chỉ cho tôi cách đó với. Sếp tôi cũng đem tôi bỏ chợ ông ạ. Nhưng cứ giao hệ thống quản lý chất lượng cho tôi, muốn làm gì thì làm. Thành ra tôi chả biết gì làm đấy ông ơi. Thế thì trong video sau mình sẽ chia sẻ cho các bạn về cách tiếp cận với lãnh đạo, làm sao cho họ hiểu được các yêu cầu của ISO 901 và nhất là cái nguyên tắc leadership lãnh đạo này. Như vậy là mình đã nói về nguyên tắc thứ hai, sự lãnh đạo leadership cho các bạn rồi. ISO định nghĩa về leadership thế nào này, quản lý cấp cao của công ty thường là ai này, và để thỏa mãn nguyên tắc leadership này thì các quản lý cấp cao của công ty này, tổ chức phải làm gì. Video sau mình sẽ chia sẻ tiếp về các nguyên tắc trong 7 nguyên tắc về chất lượng của ISO. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nha. Hy vọng thông tin ngày hôm nay hữu ích cho các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah, I'm coming home, Savannah.